Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi giải quyết xong chuyện của Đường Môn và Hạo Thiên Tông, Đường Tam đã ngay lập tức lên đường đi phụ ra thêm hồn hoàn cho Hạo Thiên Truy. Võ hồn Hạo Thiên Truy của Đường Tam đã có 3 cái hồn hoàn, để Bắc Hảo của Hải Thần yêu cầu là phải kiếm đủ hồn hoàn, hơn nữa hồn cốt cũng phải đầy đủ. Sau đó lấy mạng Thâm Hải Ma Kình Vương. Bởi vậy, lần này hắn đến tinh đấu Đại Xâm Lâm dựa vào ưu thế của Lam Nguyên lĩnh vực ở trong rừng rậm. Đường Tam chính là muốn đem tổng số hồn hoàn của Hạo Thiên Truy tăng lên 8 cái. Một cái hồn hoàn cùng hồn cốt cuối cùng sẽ phải đợi khi liệp sát Thâm Hải Ma Kình Vương mới có thể đạt được. Tinh đấu Đại Xâm Lâm, hồn thú nhiều vô kể, mục tiêu lần này của hắn chính là hồn thú cấp bậc từ 5 vạn năm trở lên. Trong khi Đường Tam đang đi tìm kiếm hồn hoàn để nâng cao thực lực và hoàn thành đệ Bắc Khảo, thì tại Vũ Hồn Thành có một người đã tiến vào những bước cuối cùng của đệ Cửu Khảo. Bên trong Thiên Sứ Thần Điện, tất cả hoa văn đều bùng lên hỏa diễm màu vàng mãnh liệt. Thiên Nhật Tuyết chỉ cảm thấy thân thể chỉ vừa động đã liền thay đổi vị trí. Phó Thiên Sứ Thần Tượng màu xám kia lúc này đã hoàn toàn biến thành kim sắc, đang mở song trưởng ôm chặt lấy thân thể của nàng. Thanh âm uy nghiêm từ bốn phương tám hướng vang lên. Thiên Sứ giáng lâm. Tất cả kim quang động lại bên trong Thiên Sứ Thần Điện. Trên thần điện, kim quang đột nhiên tối sầm lại, Phó Thiên Sứ Thần Tượng đã biến mất, chỉ còn lại một mình Thiên Nhật Tuyết ở không gian tối đen. Dần dần, ý thức Thiên Nhật Tuyết bắt đầu trở nên có chút mơ hồ. Đột nhiên, trong linh hồn nàng xuất hiện một bóng dáng mặc trường bào cao quý, đó chính là Bỉ Bỉ Đông. Vì trong lòng Thiên Nhật Tuyết có quá nhiều chấp niệm không thể buông bỏ, cho nên ở những thời khắc cuối cùng trước khi thành thần, Thiên Sứ Thần đã tạo ra cho nàng 3 ải buộc nàng phải vượt qua. Mà Bỉ Bỉ Đông chính là người xuất hiện trong ải đầu tiên. Đối với người phụ nữ này, Thiên Nhật Tuyết hận vô cùng. Bỉ Bỉ Đông là mẫu thân, nhưng đồng thời cũng là kẻ thù đã lấy mạng cha của nàng. Tinh thần Thiên Nhật Tuyết chấn động mạnh mẽ, đối mặt với ánh mắt đầy sự khinh thường của Bỉ Bỉ Đông, nàng gầm lên một tiếng: "Ngươi căn bản không xứng trở thành mẫu thân của ta, mạng của ngươi ta không cần. Nhưng sau khi thành thần, ta sẽ đem hết thảy quyền lực trong tay ngươi thu về, để ngươi biết thế nào là thống khổ." Bóng dáng Bỉ Bỉ Đông chớp mắt, dần dần trở nên mơ hồ, rồi từ từ biến mất trong hư vô. Ngay sau đó, một thân ảnh liền từ từ xuất hiện trước mắt Thiên Nhật Tuyết. Lần này, hư ảnh xuất hiện chính là Thiên Đạo Lưu, hắn trước sự thiêu đốt của kim sắc hỏa diễm, ánh mắt tràn ngập khao khát, cùng cổ vũ không ngừng kích thích linh hồn Thiên Nhật Tuyết, làm cho linh hồn đang tán loạn nọ một lần nữa trở nên ngưng kết. Thân thể Thiên Nhật Tuyết bên trong Thiên Sứ Thần Điện kịch liệt run rẩy, mỗi lần run rẩy, hoa văn kim sắc trên người nàng sẽ trở nên mãnh liệt vài phần. Thân thể của nàng dưới kim sắc hoa văn cùng ánh sáng màu vàng cũng không ngừng phát sinh biến hóa. Thiên Nhật Tuyết đã hơn 30 tuổi, cũng dần trở nên trẻ lại. Trước mặt Gia Gia của mình, nàng bất quá cũng chỉ là một đứa trẻ mà thôi. Những hoa văn kỳ dị kia đều hóa thành những đạo kim quang xung nhập vào trong 6 khối xương trên cơ thể nàng. Trước khi Thiên Nhật Tuyết tới đây đã dung hợp được 5 khối, chỉ còn thiếu một khối hồn cốt cuối cùng mà thân thể chưa dám dung hợp. Trong quá trình truyền thừa này, bất luận là đã dung hợp hay chưa dung hợp thì tất cả 6 khối hồn cốt đều xuất hiện bên người nàng. Không sai, 6 khối xương này chính là 6 khối xương nổi tiếng thiên hạ, bảo vật trấn địa của Võ Hồn Điện chính là Thiên Sứ Sáo Trang. Thiên Nhật Tuyết khó khăn chống đỡ, đột nhiên sự tống cổ tăng cường làm nàng gần như sụp đổ, nhưng trong ý niệm của nàng tràn ngập hình ảnh Gia Gia, mang cho nàng sự khích lệ cùng với sự rung động của một màn mà Gia Gia nàng hiến tế không ngừng kích thích linh hồn nàng mạnh mẽ chống đỡ. Sau khối Thiên Sứ Sáo Trang cùng với hoa văn kim sắc nọ ngưng tụ thành một quang cầu như sao sệt trực tiếp đập lên trên người Thiên Nhật Tuyết. Cứ như vậy mà kết thúc sao? Ta đúng là không thể thành thiên sứ chi thần sao? Thiên Nhật Tuyết chỉ cảm thấy linh hồn mình đã xuất hiện vết rách. Hơn nữa, vết rách này đang lan rộng với tốc độ rất nhanh, dường như chỉ trong nháy mắt có thể làm người ta sụp đổ. Cũng trong lúc này, trên đường từ Gia Lăng Quan trở về Vũ Hồn Thành, Bỉ Bỉ Đông đang tu luyện thì nàng bất giác cảm nhận được hơi thở thần thánh ở phía Điện Trưởng Lão. Trong đôi mắt tràn ngập sự kinh hãi, khó có thể che giấu, nàng phóng người nhìn về phía Võ Hồn Thành, miệng không ngừng lắp bắp: "Không thể nào, sao có thể như thế?" Mà Hồ Liệt Na bên cạnh thấy lão sư kích động, tưởng thương thế nàng chưa khôi phục, liền ra lệnh cho đám binh lính xung quanh nâng cao cảnh giác. Đến đây thì có hết tập 243 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.